Còn 15 phút nữa là đến giao thừa. Tất cả mọi người đang đứng chờ đông đủ để xem chuẩn bị bắn pháo hoa tại thành phố Dĩ An. Mời các bạn chuẩn bị xem chương trình bắn pháo hoa của chúng tôi nhé. Rất mong được sự chú ý của các bạn. Chỉ ít phút nữa thôi. Xem có màn pháo hoa đặc sắc